Đôi khi, cô đơn là điều cần thiết để tái lập lại mình. Cô đơn không phải kẻ thù, mà là tín hiệu. Có những ngày bạn ngồi giữa đám đông, nhưng lòng lại thấy trống rỗng. Có những khoảnh khắc xung quanh bạn rất náo nhiệt, nhưng tâm trí thì như đang ở một nơi xa xôi nào đó. Cảm giác ấy không phải dấu hiệu rằng bạn có vấn đề. Đôi khi nó chỉ là một tín hiệu cho bạn biết rằng trái tim bạn đang cần một khoảng không để thở. Cô đơn là sự lên tiếng của nội tâm, là lời nhắc rằng bạn đã sống quá lâu theo nhịp người khác mà quên mất nhịp riêng của chính mình. Trong thế giới nơi mọi thứ luôn đòi hỏi sự phản hồi nhanh, sự tương tác liên tục và sự hiện diện không ngừng nghỉ, việc cảm thấy cô đơn đôi khi lại là một điều hiếm hoi, như một cơ chế tự bảo vệ. Đó không phải là nỗi buồn cần tránh né, mà là lời mời để bạn quay về với chính mình, để xem bạn đang ở đâu, bạn đang trở thành ai và bạn đã bỏ quên điều gì trên hành trình này. Bản chất của sự cô đơn không hề tiêu cực như bạn nghĩ. Nhiều người sợ cô đơn như sợ một căn phòng tối, nhưng sự thật là bóng tối không nguy hiểm. Thứ đáng sợ là những suy nghĩ mà bạn tránh đối diện suốt bấy lâu. Tiến sĩ tâm lý Daniel Lewin từng nói rằng, con người không sợ cô đơn. Họ chỉ sợ bản thân mình khi không còn thứ gì để làm họ phân tâm. Cô đơn loại bỏ tiếng ồn. Nó gỡ bỏ lớp mặt nạ mà bạn đeo để hòa nhập. Nó tắt đi những câu chuyện của người khác để bạn nghe rõ câu chuyện của mình. Và chính trong không gian ấy, bạn mới thật sự thấy được bản chất của cảm xúc, ước mơ, nỗi sợ, khát vọng và những điều bạn đã cố lảng tránh. Cô đơn là cánh cửa dẫn bạn vào phiên bản chân thật nhất của bản thân. Dù đôi lúc chân thật không dễ để nhìn, nhưng đó là nơi mọi sự chữa lành bắt đầu. Khoảng lặng để đánh giá lại những kết nối xung quanh. Khi bạn luôn bận rộn, bạn thường nhầm lẫn giữa sự hiện diện và sự gắn kết, giữa đông người và ý nghĩa, giữa tương tác và thân thiết. Chỉ khi bạn dành thời gian ở một mình, bạn mới nhìn lại và đặt câu hỏi quan trọng. Ai đang thật sự bước cùng mình? Ai làm mình mệt mỏi? Ai chỉ đang xuất hiện mà không đóng góp gì cho cuộc đời mình? Khoảng lặng giúp bạn nghe rõ cảm giác của chính mình khi nghĩ về một người. Có người khiến bạn thấy nhẹ nhõm, có người khiến bạn thấy căng thẳng, có người làm bạn nhớ, có người làm bạn muốn lùi lại một chút. Khi không còn tiếng ồn, bạn phân biệt được ai đang kéo bạn xuống và ai đang nâng bạn lên. Đây không phải là sự chọn lọc lạnh lùng, đây là việc bảo vệ năng lượng của bạn. Vì nếu bạn không biết ai xứng đáng có mặt trong cuộc hành trình của mình, bạn sẽ dễ dàng để sai người đi quá sâu vào đời sống cảm xúc của bạn. Tái lập lại mình không thể xảy ra trong một không gian hỗn loạn. Khi tâm trí bạn đầy lộn xộn, bạn không thể suy nghĩ rõ ràng. Khi bạn liên tục nhận thông tin từ người khác, bạn không thể nghe được tiếng nói bên trong. Khi cuộc sống luôn chạy quá nhanh, bạn không thể biết mình đang đi đúng đường hay chỉ đang bị cuốn theo. Đó là lý do cô đơn là điều kiện tiên quyết của sự tái lập. Giống như khởi động lại một cỗ máy đã chạy quá lâu. Giống như một khu rừng cần cháy đi lớp lá cũ để mầm non mọc lên. Giống như một dòng sông phải dâng lên rồi rút xuống để tự làm sạch mình. Bạn cũng vậy. Bạn cần một khoảng thời gian không ai chạm vào, không ai chen vào, không ai kéo bạn theo hướng của họ. Trong khoảng thời gian ấy, bạn tự hỏi những câu hỏi tưởng như đơn giản, nhưng lại cực kỳ quan trọng. Mình còn muốn điều này không? Mình có đang chọn cuộc đời của chính mình không? Mình có đang mệt vì sống sai điều mình tin không? Những câu hỏi đó không thể nảy ra trong lúc bạn đang chạy theo lịch trình của cuộc đời người khác. Chúng chỉ xuất hiện khi bạn dừng lại. Học cách đứng bên cạnh chính mình. Nhiều người chịu đựng cô đơn vì họ chưa học được kỹ năng quan trọng nhất. Đó là khả năng ở bên mình mà không thấy bối rối. Bạn có thể dễ dàng chịu đựng người khác vài giờ. Nhưng liệu bạn có thể chịu đựng tâm trí mình trong cùng khoảng thời gian ấy? Ở cạnh bản thân, nghĩa là bạn sẵn sàng chấp nhận việc không ai nhắn tin, không ai cần bạn, không ai đợi bạn. Và bạn vẫn thấy bình thường. Bạn vẫn thở đều. Bạn vẫn thấy mình có giá trị. Điều này không dễ dàng vì con người vốn quen được kết nối. Nhưng khả năng bình thản, ngay cả khi không ai ở cạnh, là một dạng sức mạnh, một dạng độc lập, một dạng tự do. Khi bạn biết cách đứng bên cạnh chính mình, bạn không còn dễ bị tổn thương bởi sự rời đi của người khác. Bạn không còn cảm giác sụp đổ khi ai đó không trả lời tin nhắn.
và bạn không còn bị kéo theo cảm xúc của người ta. Đó là khoảnh khắc bạn trưởng thành thật sự. Cô đơn là không gian để bạn tiếp tục phát triển. Người ta thường nghĩ phát triển xảy ra trong các cuộc gặp gỡ, các mối quan hệ hoặc những trải nghiệm mới. Đó là một nửa sự thật, nửa còn lại của sự trưởng thành diễn ra trong những đêm bạn nằm yên không làm gì cả. Trong những chiều bạn tự mình đi dạo. Trong những buổi cà phê ngồi một mình suy nghĩ. Sự phát triển lặng lẽ nhất lại là sự phát triển bền vững nhất. Bác sĩ thần kinh Richard Davidson từng giải thích rằng trạng thái tĩnh lặng giúp não bộ sắp xếp lại ký ức, cảm xúc và mô hình nhận thức mới. Điều đó nghĩa là cô đơn chính là môi trường để não hoàn thiện lại phiên bản tốt hơn của bạn. Bạn không thể tái lập lại mình trong lúc cố gắng đáp ứng mong đợi của người khác. Bạn chỉ có thể tái lập lại mình khi bạn quay về, sống chậm, lắng nghe cơ thể, lắng nghe tâm hồn và điều chỉnh lại hướng đi. Cô đơn chính là khoảng trống để điều đó xảy ra. Khi bạn biết tận dụng cô đơn, bạn trở nên mạnh hơn rất nhiều. Cô đơn khiến bạn nhận ra giá trị của sự bình yên. Nó khiến bạn biết cách kiểm soát cảm xúc. Nó khiến bạn phân biệt đâu là nhu cầu thật của mình và đâu chỉ là mong muốn bị ảnh hưởng bởi người khác. Nó khiến bạn độc lập hơn, tự chủ hơn và rõ ràng hơn với con đường mình chọn. Khi bạn không còn sợ cô đơn, bạn không còn phụ thuộc vào ai để thấy mình ổn. Bạn không còn cố giữ những mối quan hệ đã hết hạn. Bạn không còn miễn cưỡng đáp ứng những yêu cầu không phù hợp với con người bạn. Bạn biết rời đi khi cần rời đi. Bạn biết nói không khi cần nói không. Và bạn biết đứng vững trong chính cuộc sống mà bạn đang xây dựng. Sự độc lập đó, dù nhìn bên ngoài có vẻ lạnh, nhưng bên trong lại chứa một niềm tự do mà không ai có thể lấy đi được. Lời nhắn gửi cho phiên bản đang lớn lên trong bạn. Cô đơn không phải là sự thiếu thốn. Nó là khoảng trống để bạn sắp xếp lại bản thân, để bạn làm mới tâm trí, để bạn định hình lại hướng đi. Nếu bạn đang đi qua giai đoạn cô đơn, đừng coi nó là hình phạt. Hãy xem nó như một khoảng thời gian được trao cho bạn để chữa lành, để tái tạo, để nhìn lại và để bắt đầu lần nữa. Một ngày nào đó, khi nhìn lại, bạn sẽ biết rằng chính những khoảng thời gian ở một mình đã đẩy bạn trưởng thành nhanh hơn bất kỳ giai đoạn nào. Chính những khoảnh khắc tĩnh lặng đã giúp bạn quay về và cầm lại tay mình. Và chính sự cô đơn đã dạy bạn cách trở thành phiên bản mạnh mẽ hơn, tỉnh táo hơn và sâu sắc hơn của chính mình. Hãy trân trọng cô đơn, vì đôi khi đó là điều cần thiết nhất để tái lập lại mình. Như vậy, các bạn đã ở lại đây đến giây phút này. Tôi thật sự trân trọng cách các bạn lắng nghe. Nếu thấy những gì tôi chia sẻ là hữu ích, hãy nhấn thích video, đồng thời theo dõi kênh và bật nút chuông thông báo để không bỏ lỡ những phần tiếp theo. Cũng đừng quên chia sẻ video cho người khác, vì đó chính là động lực để tôi tiếp tục công việc của mình. Xin chân thành cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.